Xin chào bà con. Hôm nay, bạn của nhà nông sẽ giới thiệu với bà con một loài gia cầm vừa đẹp, vừa dễ nuôi, lại có thể giúp bà con làm giàu ngay trên mảnh đất quê hương. Đó chính là chim trĩ, một giống chim quý, mang lại giá trị kinh tế cao mà ngày càng nhiều nông dân chọn để khởi nghiệp. Nếu bà con muốn biết bí kíp để nuôi chim trĩ thành công và làm giàu từ nó, thì hãy xem hết video này nhé. Giới thiệu về loài chim trĩ. Chim trĩ là một loài chim thuộc họ gà, vốn có nguồn gốc hoang dã, nhưng giờ đây đã được thuần hóa và nuôi phổ biến ở Việt Nam. Có nhiều loại chim trĩ như chim trĩ đỏ, chim trĩ xanh, chim trĩ 7 màu, nhưng phổ biến nhất với bà con mình là chim trĩ đỏ và chim trĩ xanh vì dễ nuôi và đầu ra ổn định. Đặc điểm nổi bật của chim trĩ là bộ lông sặc sỡ, đặc biệt con trống rất đẹp nên nhiều người mua làm cảnh. Thịt chim trĩ thì thơm ngon, giàu dinh dưỡng, được các nhà hàng săn đón. Trứng chim trĩ nhỏ nhưng béo, bổ, giá bán cũng cao hơn trứng gà nhiều lần. Chim trĩ không kén ăn, sức đề kháng tốt, ít bệnh tật hơn gà, vịt. Đặc biệt, nó ăn ít hơn gà mà giá bán lại cao gấp mấy lần, nên nuôi chim trĩ được ví như một vốn bốn lời. Bà con có thấy không, chỉ cần nghe qua thôi đã thấy chim trĩ là một cơ hội vàng để làm giàu rồi đúng không? Bây giờ, bạn của nhà nông sẽ chia sẻ mô hình nuôi hiệu quả và bí kíp để giúp bà con thành công nhé. Mô hình nuôi chim trĩ hiệu quả. Để nuôi chim trĩ hiệu quả, bà con có thể chọn một trong hai mô hình phổ biến, nuôi lấy thịt và trứng hoặc nuôi làm giống bán chim kiểng. Tùy vào điều kiện kinh tế và đất đai, bà con có thể bắt đầu nhỏ rồi mở rộng dần. Các bước xây dựng mô hình nuôi chim trĩ. 1. Chuẩn bị chuồng trại. Chim trĩ dễ nuôi nhưng chuồng trại phải đúng kỹ thuật. Chuồng cần làm ở nơi cao ráo, thoáng mát, tránh ngập úng. Dùng lưới thép B40 bao quanh, lập mái tôn để chim không bay mất. Bên trong chuồng, bà con bắc vài cành cây hoặc thanh gỗ ngang cho chim đậu. Nền chuồng có thể lót cát, chấu hoặc làm bằng xi măng để dễ vệ sinh. Nếu nuôi số lượng lớn, chia thành từng ô nhỏ để dễ quản lý. Điều quan trọng là chuồng phải sạch sẽ, thoáng khí, có ánh nắng buổi sáng để chim khỏe mạnh. 2. Chọn giống. Con giống là yếu tố quyết định thành công. Bà con nên đến tận trang trại uy tín để mua, tránh mua qua mạng hay chỗ không rõ nguồn gốc. Chim giống tốt là chim khỏe mạnh, lông mượt, không dị tật, nặng khoảng 500 g, tầm 3 đến 5 tháng tuổi. Lúc mới bắt đầu, bà con chỉ nên mua vài cặp chim bố mẹ hoặc chim non, đừng mua quá nhiều để làm quen với cách nuôi đã. 3. Thức ăn và chăm sóc. Chim trĩ ăn ít nhưng đa dạng. Chim con dưới 10 ngày tuổi thì cho ăn cám công nghiệp dành cho chim cút. Sau 10 ngày, trộn thêm tấm gạo, ngô, cám. Khi lớn hơn 20 ngày, bổ sung rau xanh như rau muống, rau lang, thân chuối băm nhỏ hoặc chùn quế, dế để tiết kiệm chi phí. Nước uống phải sạch, thay mỗi ngày. Lưu ý không cho chim ăn tôm, cá tươi vì dễ bị tiêu chảy. Chim trĩ hay mổ nhau, bà con có thể đeo kính nhựa cho chim, mỗi cái chỉ 2.000 đồng nhưng rất hiệu quả lắm, vừa giảm đánh nhau vừa bảo vệ trứng. 4. Nhân giống. Chim trĩ bắt đầu đẻ từ 6 đến 7 tháng tuổi, mỗi năm đẻ 70 đến 80 trứng, có con đẻ đến 100 đến 120 trứng nếu chăm tốt. Để nhân giống, bà con đầu tư máy ấp trứng công nghiệp, giá khoảng 7 đến 10 triệu, hoặc cho gà mái ấp hộ, nhưng tỷ lệ nở sẽ thấp hơn. Tỷ lệ ghép đôi lý tưởng là một trống với 3 mái trong chuồng 1,5 đến 2 mét. Trứng sau khi ấp khoảng 24 đến 26 ngày sẽ nở. 5. Phòng bệnh. Chim trĩ ít bệnh, nhưng bà con vẫn cần vệ sinh chuồng thường xuyên, khử trùng 1 đến 2 lần trên 1 tháng. Nếu thấy chim có dấu hiệu phân trắng, đau mắt hay tụ huyết trùng, liên hệ ngay bác sĩ thú y để xử lý kịp thời. Ưu điểm của mô hình. Với mô hình này, bà con vừa bán được chim thịt, giá 250.000 đến 300.000 đồng 1 kg, vừa bán trứng, 50.000 đến 60.000 đồng trên một chục, lại bán chim giống, 700.000 đến 1.500.000 đồng trên một cặp. Đầu ra thì khỏi lo, vì nhà hàng, quán ăn và người chơi chim kiểng luôn tìm mua. Bí kíp thành công khi nuôi chim trĩ. Nuôi chim trĩ không khó, nhưng để thành công và làm giàu, bà con cần nắm vài bí kíp sau đây. 1. Bắt đầu làm nhỏ, học hỏi dần. Bà con đừng vội nuôi số lượng lớn ngay từ đầu. Hãy thử với 5 đến 10 cặp chim, vừa nuôi vừa rút kinh nghiệm. Khi quen rồi, nhân đàn lên nhanh lắm, vì chim trĩ đẻ đều quanh năm. 2. Tìm hiểu kỹ thuật từ người đi trước. Bà con nên đến tận các trang trại nuôi chim trĩ thành công để học hỏi. Họ sẽ chỉ cho mình cách làm chuồng, chọn giống, chăm sóc sao cho hiệu quả nhất. Đừng ngại hỏi, vì người nông dân mình luôn sẵn lòng chia sẻ. 3. Đầu tư máy ấp trứng.
Nếu muốn nhân giống nhanh, máy ấp trứng là thứ không thể thiếu. Dù ban đầu tốn tiền, nhưng chỉ sau 1 đến 2 lứa chim là bà con thu hồi vốn ngay. 4. Đeo kính cho chim. Như mình đã nói, đeo kính nhựa cho chim là mẹo hay để tránh chim mổ nhau và làm vỡ trứng. Bí kíp nhỏ mà hiệu quả lớn, bà con nhớ áp dụng nhé. 5. Kết nối với thị trường. Trước khi nuôi, bà con tìm hiểu xem gần chỗ mình có nhà hàng, quán ăn nào cần chim chỉ không. Liên hệ trước để họ đặt hàng hoặc bán chim kiểng cho người chơi chim qua mạng xã hội. Đầu ra ổn định là bí quyết để làm giàu đấy. Lời khuyên để làm giàu từ trang trại chim chỉ. Cuối cùng, bạn của nhà nông có vài lời mách nhỏ để bà con biến trang trại chim chỉ thành nguồn thu nhập lớn. Thứ nhất, hãy kiên nhẫn. Nuôi chim chỉ không giàu ngay được, nhưng chỉ cần 1 đến 2 năm chăm chỉ, bà con sẽ thấy tiền về đầy túi. Thứ hai, tận dụng đất sẵn có. Không cần diện tích lớn, chỉ 100 đến 200 mét là đủ để nuôi vài trăm con chim chỉ rồi. Thứ ba, đa dạng sản phẩm, bán thịt, bán trứng, bán giống, thậm chí bán lông chim trang trí, tất cả đều có giá trị. Thứ tư, hợp tác với nhau. Bà con trong làng có thể cùng nuôi, cùng bán để giảm chi phí và tăng sức cạnh tranh. Cuối cùng là cập nhật giá cả. Theo dõi giá chim chỉ trên thị trường để bán đúng lúc, đúng giá, kiếm lời tối đa. Bà con thấy đấy, nuôi chim chỉ không chỉ là một nghề, mà là cơ hội để làm giàu bền vững. Nếu bà con muốn bắt đầu, hãy thử ngay hôm nay. Dưới đây là một số mô hình thực tế tại Việt Nam đã áp dụng thành công mô hình nuôi chim chỉ khép kín hiệu quả và làm giàu từ nó. 1. Trang trại chim chỉ của anh Trương Hoàng Vũ ở ấp 5, xã Tân Thành, thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau. Ban đầu chỉ với 4 con chim chỉ, hiện tại đàn chim ổn định ở mức 500 đến 600 con. Anh Vũ đầu tư chuồng trại, máy ấp trứng hiện đại, tự sản xuất giống và nuôi thương phẩm khép kín từ khâu ấp trứng, nuôi chim con, đến xuất bán chim thịt và chim giống. Mỗi tháng xuất bán khoảng 150 con chim thương phẩm, lãi gần 100.000 đồng trên một con, thu về hơn 15 triệu đồng trên một tháng từ chim thịt. Cung cấp chim giống cho hàng chục hộ khác trong khu vực, đồng thời bao tiêu sản phẩm để bán lại cho các đầu mối. Ngoài chim chỉ, anh còn kết hợp nuôi các loài chim quý hiếm khác như chim công, vịt trời, gà đông tảo để đa dạng hóa thu nhập. Bí kíp: đầu tư máy ấp trứng thay vì để gà ấp thủ công, đảm bảo tỷ lệ nở cao 70 đến 80%. Theo dõi sát sao sức khỏe chim con bằng cách sưởi ấm và ghi chép ngày ấp để quản lý hiệu quả. Xây dựng website để quảng bá và chia sẻ kỹ thuật nuôi, mở rộng thị trường. Bài học: anh Vũ khởi đầu từ công việc làm thuê, sau đó bỏ việc để về quê làm giàu. Từ thất bại ban đầu với nuôi gà, anh kiên trì chuyển sang chim chỉ và đạt được thành công lớn nhờ sự chịu khó học hỏi và đầu tư bài bản. 2. Mô hình nuôi chim chỉ của anh Nguyễn Văn Thức ở thôn Tiên Sơn, xã Tân Sơn, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai. Quy mô: bắt đầu với 25 con chim chỉ, sau 1 năm phát triển lên 500 con. Anh Thức tự xây chuồng trại kín đáo, đầu tư máy ấp trứng công nghiệp giá hơn 7 triệu đồng, kết hợp nuôi chim lấy thịt, trứng và bán giống. Mỗi tháng anh thu về khoảng 10 triệu đồng từ bán thịt, 240.000 đến 250.000 đồng 1 kg, trứng, 60.000 đồng trên một chục và chim giống, 700.000 đến 800.000 đồng trên một cặp. Thị trường tiêu thụ rộng, từ các nhà hàng ở Gia Lai đến các tỉnh lân cận như Kon Tum, Đắk Lắk. Từ thất bại với mô hình nuôi rúi, lỗ hàng chục triệu đồng, anh chuyển sang chim chỉ và nhanh chóng làm giàu chỉ sau 1 năm. Bí kíp: chuồng trại thoáng mát, bao lưới kỹ lưỡng, đảm bảo không gian cho chim bay nhảy để giảm stress. Đưa trứng đến các xưởng ấp chất lượng cao khi máy ấp tại nhà chưa đạt hiệu quả, sau đó chăm sóc chim con trong chuồng kín với nhiệt độ 40 độ C. Chú trọng vệ sinh chuồng trại để hạn chế dịch bệnh, tận dụng đặc tính ít bệnh của chim chỉ. Bài học: anh Thức là một thanh niên 9X dám nghĩ dám làm, không ngại thất bại. Sự kiên trì và sáng tạo trong việc tìm tòi giống vật nuôi mới đã giúp anh thành công vượt bậc. 3. Trang trại chim chỉ của anh Trần Nhật Mỹ ở thôn Bảng Đông, xã Cam Nghĩa, huyện Cam Lộ, tỉnh Quảng Trị. Khởi đầu với 10 cặp chim chỉ bố mẹ và 100 con giống, hiện tại phát triển thành trang trại lớn với hàng trăm con. Anh Mỹ tự thiết kế chuồng trại, mua chim giống từ Hải Dương, sử dụng kính nhựa cho chim để tránh mổ nhau và đầu tư nhân giống khép kín. Bán chim thịt và chim giống đều đặn, thu nhập ổn định hàng chục triệu đồng mỗi năm. Được địa phương hỗ trợ mở rộng quy mô lên 500 con trên diện tích 0,2 hecta theo hình thức bán chăn thả, với 70% chi phí giống và 30% thức ăn do huyện hỗ trợ. Anh còn nhiệt tình chia sẻ kinh nghiệm cho các hộ khác, góp phần nhân rộng mô hình trong vùng. Bí kíp: sử dụng kính nhựa đeo cho chim để tăng tỷ lệ ấp đàn,
bảo vệ trứng và ổn định đàn chim. Kết hợp thức ăn công nghiệp, cám, bắp, gạo với rau xanh và thân chuối để chim khỏe, lông đẹp. Học hỏi từ các trang trại lớn ở miền Bắc và áp dụng kỹ thuật phù hợp với điều kiện địa phương. Bài học: từ niềm đam mê nuôi chim cảnh, anh Mỹ đã biến sở thích thành cơ hội làm giàu, đồng thời đóng góp vào sự phát triển kinh tế địa phương. Đừng quên like, share và đăng ký ủng hộ kênh Bạn của Nhà Nông để nhận thêm nhiều chia sẻ kinh nghiệm bí quyết hay để cùng làm giàu và phát triển bền vững từ nghề nông. Cảm ơn bà con đã theo dõi, hẹn gặp lại trong video tiếp theo.